You will learn some vocabulary about daily routines in Khmer. Krau pi keng. Krau pi keng. Lok mok. Lok mok. Đo thmênh. Đo thmênh. Ngồi tật. Ngồi tật. Ờ. Ngồi tật cà chu. Ngồi tật cà chu. Sleep khao ao. Sleep khao ao. Nham a ha pel prak. Nham a ha pel prak. Tau sala rien. Tau sala rien. Tau thua ka. Tau thua ka. Nham a ha ngay trăng. Nham a ha ngay trăng. Liêng chan. Liêng chan. Ốt khao ao. Ốt khao ao. Tên ai quan. Tên ai quan. Nhám a ha pê là nghe. Nhám a ha pê là nghe. Chóp mau thuơ ca. Chóp mau thuơ ca. Tự tè. Tự tè. Hạt pran. Hạt pran. Châu kênh. Châu kênh.